yếu tố quan trọng cấu thành vấn đề điều trị được biểu hiện bằng những vòng tròn lớn nhỏ khác nhau. Chúng ta thấy rằng chẳng hạn giáo dục sức khỏe là một cái khâu cũng rất quan trọng, và AB là nói lên mức độ tầm quan trọng của biện pháp đó xét về phương diện y học chuyên cơ. Ta thấy rằng chúng ta không thể nào điều trị hen cho tốt bệnh nhân nếu như chúng ta không làm tốt công tác giáo dục sức khỏe. Cái vấn đề phòng chống yếu tố thể thế là một chuyện quan trọng, nhưng mà mức độ chứng cớ nó là ABC, quý vị đồng nghiệp cũng đừng ngạc nhiên, bởi lẽ có rất nhiều yếu tố kích phát khác nhau. Có một số yếu tố kích phát được chứng minh rằng nếu mình tránh được thì giảm thiểu được nguy cơ bệnh nhân lên cơn, chẳng hạn như đó là trường hợp mà tiếp xúc với lại lông mèo chẳng hạn. Nhưng ngược lại những yếu tố khác chẳng hạn lông chó, tại gần đây ta thấy rằng việc mà mình vẫn thường khuyên bệnh nhân là phải nuôi chó bên ngoài nhà hoặc ít tiếp xúc với chó lại chưa được chứng minh là nó hiệu quả trong việc mà giảm thiểu nguy cơ lên hen bệnh nhân. Thành ra tùy theo yếu tố khác nhau mà chúng ta có cái bằng chứng là ABC. Và cái phần điều trị miễn dịch, đây là một xu hướng mà các nước Âu Mỹ thì rất thích, nhưng mà chứng cơ mà người ta cũng khuyến cáo là B mà thôi, bởi lẽ nó vẫn còn khá đắt tiền, và nhiều nơi và đặc biệt nước đang phát triển của chúng ta vẫn còn là biện pháp điều trị tuy hiệu quả nhưng vẫn còn ngoài tầm với. Vấn đề theo dõi điều trị cũng là vấn đề rất quan trọng, cũng chứng là A là B, và cái vòng tròn lớn nhất trong vấn đề điều trị này vẫn là điều trị bằng thuốc. Và chúng ta tìm ẩn đằng sau tất cả biện pháp này đó là giá cả. Chúng ta phải chọn lựa biện pháp làm sao vừa hiệu quả nhưng mà phải với một giá cả hợp lý, để bệnh nhân không có mang phải một gánh nặng chỉ về phương diện sức khỏe mà cả về phương diện y tế nữa. Về phương diện điều trị dự phòng, chúng ta có thể nói đơn giản thì chúng ta có hai biện pháp khác nhau. Một, chúng ta điều trị phòng ngừa bằng thuốc. Cái thứ hai là chúng ta điều trị phòng ngừa mà không bằng thuốc. Đây là điều mà chúng tôi rất thích và còn thường khuyên bảo bệnh nhân, để muốn nhấn mạnh rằng trong điều trị hen thì ta nhất định phải cố gắng làm sao giúp bệnh nhân tránh các nguyên nhân làm khởi phát cơn hen. Nếu chúng ta chỉ chăm lo điều trị phòng ngừa bằng thuốc mà chúng ta không giúp bệnh nhân tìm ra và tránh cái yếu tố làm khởi phát cơn hen thì việc điều trị phòng ngừa hen sẽ vô cùng hạn chế. Có rất nhiều yếu tố nguy cơ là bệnh nhân lên cơn hen, mà nếu chúng ta phát hiện được cái yếu tố này thì chẳng khác nào chúng ta gỡ được cái ngòi nổ của cái bom nổ chậm, lúc nào cũng chừng chờ là bệnh nhân lên cơn hen. Ở đây lưu ý rằng yếu tố khởi phát này sẽ thay đổi thường tùy theo lứa tuổi của nhiều bệnh nhân khác nhau. Thì chẳng hạn như đối với trẻ em, ta thấy rằng thường các cháu ở trong nhà, thành ra thường yếu tố là nguy cơ đối với các cháu thường đa phần là những yếu tố mà quanh trong môi trường trong nhà của các cháu, chẳng hạn như từ cái việc mà các cháu bị nhiễm trùng hô hấp. Ở đây vì đặt ra vấn đề là chúng ta cố gắng làm sao điều trị để các khỏi lên cơn khi bị nhiễm trùng hấp từ một nhiễm siêu vi chẳng hạn, hoặc là những yếu tố khác chẳng hạn như từ việc thay đổi thời tiết dần thì là điều mà ta cần lưu ý. Còn đối với người lớn, khi mà người lớn đi hoạt động bên ngoài thì những yếu tố ô nhiễm từ môi trường bên ngoài thì tác động với người lớn nó nhiều hơn, rõ hơn so với trẻ em. Trong số những yếu tố khởi phát này chỉ có một yếu tố duy nhất là gắng sức, thì người ta khuyên không nên và không thể kêu là bệnh nhân ngưng gắng sức lại, tại vì nhiều lý do. Thứ nhất là chúng ta đây là chúng ta mà không thể mà khuyên các cháu đang lứa tuổi đang lớn và ngưng hoàn toàn việc gắng sức hay chạy nhảy vui đùa với các bạn. Đây là một điều rõ ràng chúng ta thấy rằng không hợp lý, phải có sinh lý khoa học. Và một lý do rất thuyết phục nữa là việc phòng ngừa hen gắng sức rất đơn giản và vô cùng hiệu quả. Tôi nói ví dụ chẳng hạn như trước chỉ cần một động tác đơn giản là trước khi gắng sức khoảng chừng 30 phút, bệnh nhân chỉ cần xịt một liều salbutamol là có thể giảm được tới 90% nguy cơ lên cơn hen do gắng sức. Tuy nhiên trên thực tế vấn đề mà còn làm sao phát hiện được cái yếu tố mà làm khởi phát cơn hen không phải là cái chuyện dễ, mà phải có một sự hợp tác rất lớn giữa người nhân viên y tế và người nhà bệnh nhân. Tôi nói cho vui thì cha mẹ của bệnh nhân thì người ta hiểu rõ trong nhà người ta có cái gì, tới từng ly từng tí, tới từng kẻ từng ngách, nhưng đôi khi người nhà không hiểu rằng những cái việc đó là có hại cho bệnh hen của chính con em họ. Bác sĩ chúng ta thì chúng ta biết về phương diện kiến thức, chúng ta thừa biết đây là những yếu tố mà có hại cho bệnh nhân, mà không nghĩ mà không biết rằng cái chuyện đó nó hiện diện ở trong chính cuộc sống, trong môi trường của bệnh nhân. Chỉ có một cuộc trao đổi nói chuyện thật sự và chi tiết đầy đủ với nhiều thời gian thì chúng ta mới có thể phát hiện được những yếu tố mà gây hại cho bệnh nhân này. Và tôi nhắc lại, chỉ khi nào chúng
ta phát hiện và loại trừ được những yếu tố này ra khỏi cái cuộc sống quanh em bé thì cái điều trị phòng ngừa chúng ta mới mang lại hiệu quả, còn không sẽ rất bị hạn chế. Thì tiếp theo chúng tôi xin nói tới cái phần mà quan trọng nhất mà chúng ta quan tâm, đó là phòng ngừa bằng thuốc như thế nào. Chúng ta có rất nhiều các loại thuốc được đã và đang cũng như là sẽ được sử dụng để trong phòng ngừa hen ở trẻ em. Từ những loại thuốc từ rất là lâu, chẳng hạn như teophyllin tác dụng kéo dài trước đây là sử dụng rất là nhiều, nhưng ngày nay thì hầu như ngày càng ít được sử dụng do vấn đề tác dụng của nó cũng kém, và hơn hết là vấn đề tác dụng phụ và độc tính của nó. Ra chỉ hiện thời chỉ hầu như chỉ có Tổ chức Y tế Thế giới đối với những nước mà đang phát triển được còn nguồn lực kinh tế và y tế rất hạn chế mới khuyến cáo tiếp tục sử dụng các loại teophyllin tác dụng kéo dài trong phòng ngừa hen ở trẻ em mà thôi. Hoặc giả như trong các trường hợp mà hen khó điều trị, khi chúng ta đã sử dụng tất cả các loại thuốc khác rồi mà vẫn không hiệu quả, chúng ta mới coi teophyllin tác dụng kéo dài là một cú cánh để có thể còn có thể mà bảo vệ được cho bệnh nhân. Các loại kháng histamine, đặc biệt là ketotifen, có một thời gian ngắn rộ lên giống như một niềm hy vọng, nhưng mà ngày nay thì đang hoàn toàn loại ketotifen trong việc điều trị phòng ngừa hen, và hiệu quả của nó không được như mong đợi. Thuốc làm bền vững giữ bào hay mast cell thì chẳng hạn như bromogato sodium hay lenalidomide, thì cái loại thuốc này thì cái hiệu quả kháng viêm nó cũng mức độ cũng vừa phải, mặc dù ít tác dụng phụ, và đặc biệt cái thuốc này thì không có hiện diện Việt Nam chúng ta. Và những loại thuốc của tương lai, chẳng hạn như kháng thể đơn dòng kháng IC, đây là thuốc tương lai, nhưng cái việc này thì vẫn còn quá tầm với của chúng ta khi thuốc này giá cả đắt, và đặc biệt thuốc này chỉ được sử dụng hiện thời ở trẻ từ 12 tuổi trở lên mà thôi. Tiotropium bromide cũng là một cái thuốc thuộc nhóm anticholinergic, và cũng là một hướng có lẽ chúng ta sẽ tiếp cận trong thời gian tới, nhưng trước mắt theo hướng dẫn mới với Cosina cũng mới chỉ có công nhận cho sử dụng ở trẻ từ 12 tuổi trở lên mà thôi. Thật ra đối với lại các thuốc phòng ngừa hen hiện thời ở trẻ em thì có 3 loại vũ khí chính mà chúng ta cần quan tâm, đó là các loại corticoid, đường thích, đường toàn thân, đường uống gì đó, hoặc các thuốc đối kháng thụ thể leucotriene mà hàng đầu là montulizumab, bởi lẽ cái tính an toàn của nó tốt nhất. Và vấn đề thuốc thứ ba là thuốc giảm phế quản tác dụng kéo dài mà chúng ta thường hay gọi với tên quen thuộc là ba. Vậy thì vấn đề đặt ra là trong 3 loại thuốc này chúng ta phải lựa chọn thuốc nào? Thì chúng ta muốn có được sự lựa chọn tốt thì chúng ta phải hiểu cái mặt bằng và mục tiêu của từng loại thuốc, thì chúng ta mới có một sự lựa chọn khách quan và khoa học. Thì trước tiên thì chúng ta nói về corticoid. Như ta biết rằng trong định nghĩa, ngay tại trong định nghĩa hen mà tôi đã nêu ví dụ nghiệp trong phần ở đầu, hen chính là tình trạng viêm mãn tính. Thật ra nếu mà chúng ta muốn phòng ngừa được hen thì chúng ta phải chọn được loại thuốc nào có kháng viêm tốt nhất. Và theo Experimental Report của Hoa Kỳ vào năm 2017 và tới bây giờ vẫn là bản cập nhật mới nhất này, thì người ta vẫn cho corticoid là thuốc kháng viêm có hiệu năng và hiệu quả tốt nhất hiện nay về phương diện y học chứng cớ, đó là chứng cớ loại A. Nhưng có điều thế này, chúng ta không thể nào cho bệnh nhân sử dụng corticoid bằng đường toàn thân kéo dài, vì như thế thì bệnh nhân sẽ có rất nhiều vấn đề liên quan tác dụng phụ của nó. Người ta rất thông minh khi người ta đã sáng chế ra được cái loại corticoid dạng hít từ những năm 1970, và sẽ từ cái ICS và tôi gọi thời gian sách này đã mở ra một kỷ nguyên mới trong điều trị hen. Bởi lẽ thì nó thuốc này phân phối trực tiếp vào phổi, nó vẫn có đầy đủ được tác dụng và tính kháng viêm của tuổi mà ta mong muốn, mang lại đầy đủ hiệu quả lâm sàng mà ta mong đợi, nhưng mà giảm thiểu được độc tính toàn thân. Và hiện thời đây là chính là cái hòn đạn tảng trong phòng ngừa hen. Và đặc biệt nếu mà chúng ta tính về cái thương số về hiệu quả và tác dụng phụ thì đây là một cái ứng cử viên phải nói là rất sáng giá và hàng đầu trong việc ngừa hen, mà tất cả các hướng dẫn điều trị đều đặt ra. Và Gina cũng có một cái nhận xét mà tôi nghĩ rằng cũng rất căn bản. Đây thuốc giảm hít, trong đó ICS là thuốc kháng viêm hiệu quả nhất trong điều trị hen dai dẳng cho trẻ em và cả người lớn ở bất kỳ một mức độ nặng nhẹ nào và ở tất cả các lứa tuổi. Đương nhiên ở mỗi cái mức độ nặng khác nhau, cái cách dùng của chúng ta, liều lượng của chúng ta sẽ có điều thay đổi, nhưng đây là cái thuốc cơ bản nhất. Vậy thì một vấn đề đặt ra đối với ICS là có nhiều người cũng lo ngại, dù sao ICS cũng là một loại corticoid. Vậy thì sử dụng corticoid trong phòng ngừa hen ở lứa tuổi của em bé đang tăng trưởng như thế này thì liệu là có tác dụng phụ gì không? Thì cái câu trả lời về phương diện học chứng cớ của
chỉ của Hoa Kỳ mà nhiều cái y văn khác cũng được chứng minh rằng là cái nguy cơ tương đối của ICS của nó có nhưng nhỏ và cân bằng với hiệu quả của nó. Và thật sự nếu mà hen mà chúng ta điều trị tốt thì bệnh nhân được kiểm soát hen tốt thì bệnh nhân sẽ đạt được cái tốc độ tăng trưởng cũng tốt và rất là tốt. Và ngược lại nếu mà chúng ta không dùng ICS vì do nào đó để kiểm soát hen không kiểm soát tốt thì có khi cơ thể bị chậm tăng trưởng, biến dạng động lực và suy dưỡng nữa. Thật ra đây là vẫn là vũ khí hàng đầu. Và đặc biệt thêm một việc nữa, sau khi đồng nghiệp đã thấy rằng thường đa phần mức độ nặng của hen của trẻ em thì thường ở mức độ chỉ vừa phải thôi, ít khi chúng ta cần phải sử dụng tới ICS liều cao. Và mức độ ICS nếu ta sử dụng ở liều thấp và liều trung bình thì cái nguy cơ tương đối, cái nguy cơ này nó lại càng được giảm thiểu. Và nếu như ở trên lâm sàng chúng ta áp dụng thêm một số biện pháp khác nữa, chẳng hạn như chúng ta sử dụng MDI với buồng đệm thì sẽ hoặc kết hợp với động tác làm đa rơ miệng hoặc súc miệng sau khi sử dụng thuốc sẽ giúp chúng ta càng giảm thiểu hơn cái nguy cơ tương đối. Và vì vậy thì tất cả các hướng dẫn điều trị này thì coi ICS là bước căn bản nhất trong điều trị phòng ngừa hen lâu dài. Nhưng ICS nói gì thì nói, nó cũng có cái điểm hạn chế của nó. Đó là gì? Là hiện tại thấy rằng trong trường hợp mà thể mà khò khè ở trẻ em mà do virus khởi phát thì vai trò của ICS liều thấp thì vẫn còn bàn cãi. Chỉ có trong trường hợp này nếu mà phải sử dụng liều cao thì trong thời gian ngắn thì có một hiệu quả nhất định nào đó mà thôi. Đối với lại thuốc đối kháng thụ thể leucotriene về phương diện khoa học mà nói thì nó cũng có hiệu quả trong cái việc cải thiện các triệu chứng và chức năng phổi, cũng như có hiệu quả trong cái phòng ngừa cơn hen thứ phát ở mọi lứa tuổi và chứng cớ là thuốc loại A. Nhưng cái thuốc này thì có một cái điểm như thế này, nó cũng có ưu điểm là bệnh nhân dùng thuốc này dạng uống, vì sử dụng thuốc dễ dàng hơn và bệnh nhân tuân thủ điều trị cũng dễ hơn. Nhưng việc xét về phương diện mà hiệu quả của nó thì nhiều bằng chứng khoa học đã chứng tỏ rằng hiệu quả của nó kháng viêm và hiệu quả lâm sàng của nó dù sao cũng kém hơn ICS. Và vì vậy và chính vì lý do đó mà tất cả các hướng dẫn điều trị trên thế giới đều coi thuốc đối kháng thụ thể leucotriene là thuốc điều trị thay thế sau ICS mà thôi. Và trên lâm sàng thì thường những trường hợp mà hen không quá nặng, hen không thật sự quá dày dặn thì modulicat là một cái ứng cử viên mà chúng ta có thể quan tâm. Còn trường hợp ngược lại, nếu mà hen thật sự nặng, thật sự dày dặn thì chúng ta phải cần một cái loại thuốc mà hiệu quả tốt hơn, đó chính là ICS. Cái vũ khí thứ ba để ta kiểm soát hen ở trẻ em hiện tại ta có trong tay là thuốc giảm tới quả tác dụng kéo dài, ta quen thuộc với cái tên là LABA đó. Thì loại thuốc này chúng ta đều thống nhất là chúng ta chỉ nên sử dụng phối hợp ICS mà thôi, chứ không nên sử dụng đơn thuần. Và điều rất may mắn ở Việt Nam chúng ta chỉ có chế phẩm ICS cộng LABA, chúng ta không có chế phẩm LABA một mình. Và ta thấy rằng LABA có một ưu điểm thế này, nếu mà chúng ta sử dụng ICS mà chưa được kiểm soát hen tốt thì việc mà chúng ta phối hợp ICS LABA sẽ mang hiệu quả kiểm soát hen tốt hơn hẳn so với những giải pháp khác, chẳng hạn tăng gấp đôi liều ICS, hay là cái giải pháp chúng ta phối hợp ICS cộng với lại thuốc đối kháng thụ thể leucotriene. Nhưng có điều hạn chế như thế này là đối với trẻ nhỏ dưới 5 tuổi thì do thiếu dữ liệu và tính an toàn của nó, thành ra vì vậy cho tới bây giờ thì SINA vẫn chưa cho phép sự khuyến cáo sử dụng LABA ở lứa tuổi nhỏ hơn 5 tuổi. Nhưng mà dù sao ở một em bé từ 4 tuổi trở lên thì chúng ta vẫn có thể sử dụng cái dạng salmeterol trong cái dược phẩm là vừa phối hợp fluticasone và salmeterol đó. Thì ở một trẻ từ 4 tuổi trở lên chúng ta thấy rằng về cơ sở và tính hiệu quả và tính an toàn của nó vẫn hoàn toàn có thể đảm bảo được. Vậy trên thực tế thì khi nào chúng ta thống nhất lại sẽ là hàng đầu, thì vậy thì khi nào trong phòng ngừa hen chúng ta phải cầu cứu tới một loại thuốc khác thay thế, đó là modulicat chẳng hạn, thì có nhiều thêm 3 carrier thì có nhiều cái hướng dẫn. Thì phải nói tụ trung là đó là những trường hợp mà hen không quá nặng, không quá dày dặn thì chúng ta có thể cầu nguyện tới cái modulicat này. Chứ còn ngược lại nếu hen thật sự nặng, thật sự dày dặn thì không một vũ khí nào tốt hơn ICS trong phòng ngừa hen ở trẻ em. Đây là điều mà chúng ta cần lưu ý. Vậy thì trên thực tế thì cái việc mà quản lý hen theo SINA và các hướng dẫn điều trị hiện thời ra sao? Và theo SINA ấn bản gần nhất 2017 khi người ta chật lại thì cũng xác định mục tiêu điều trị của chúng ta là gì? Là chúng ta phải đạt được cái kiểm soát hen hiện tại
phải duy trì được trong tương lai, cái kiểm soát hen này vẫn được tiếp tục. Và như thế thì chúng ta để mà đạt được cái mục tiêu này thì chúng ta lưu ý là chúng ta cần phải xây dựng được mối quan hệ rất tốt giữa nhân viên y tế và người chăm sóc như cha mẹ đứa trẻ, thì chúng ta mới phải đạt được cái chuyện này. Về đề chỉ định phòng ngừa hen thì nó có một sự thay đổi trong lịch sử, nếu quý vị đồng nghiệp mà có quan tâm thì nếu như trong những cái đợt ấn bản đầu tiên của SINA từ năm 1993 tới năm 2005 thì người ta sẽ phân loại hen chủ yếu theo mức độ nặng, theo tính dai dẳng của hen, và chỉ định phòng ngừa hen khi là hen dai dẳng hay tới khác là hen từ bậc 2 trở lên. Và từ năm 2006 cho tới nay, nghĩa là chúng ta đã trên 10 năm rồi, thì theo SINA khuyến cáo là chúng ta sẽ chỉ định phòng ngừa hen dựa trên mức độ kiểm soát. Còn bệnh nhân tới chúng ta đánh giá bệnh nhân có kiểm soát hen hay không. Nếu bệnh nhân chỉ kiểm soát hen một phần hay là không kiểm soát thì chúng ta sẽ chọn lựa và cho bệnh nhân thái độ điều trị phù hợp. Và trên thực tế một lần nữa tôi nhắc lại là theo thống nhất và theo đây là cũng là đồng thuận của Hội Nhi khoa Việt Nam và Hội Hấp Việt Nam, thì chúng ta cũng sẽ sử dụng mức độ nặng của hen như tiêu chuẩn để ta chọn lựa mức điều trị ban đầu. Và trong những lần mà chúng ta tái khám, chúng ta sẽ dựa cho mức độ kiểm soát để điều chỉnh điều trị với mục tiêu làm sao chúng ta sẽ sử dụng thuốc với liều thấp nhất có thể để đảm bảo hiệu quả và giúp bệnh nhân tránh tác dụng phụ và đương nhiên đỡ tốn kém cho bệnh nhân. Vậy thì trên thực hành chúng ta làm như thế nào? Tôi đơn cử chẳng hạn, nếu mà bệnh nhân lần đầu tiên tới khám chúng ta, nếu qua ta thăm khám, người nhà nói với mình là trong 4 tuần lễ qua cháu này bị 2 lần có triệu chứng ban ngày, 4 lần có triệu chứng ban ngày, chúng ta sẽ đánh giá ở bệnh nhân này mức độ là hen ở mức độ là bậc 2. Thì như vậy thì bậc 2 như vậy thì chúng ta theo bản hướng dẫn thì chúng ta có 2 lựa chọn. Lựa chọn hàng đầu là chúng ta sử dụng ICS liều thấp hàng ngày, và thuốc thay thế đó là thuốc đối kháng thụ thể leucotriene. Làm sao ta biết được cái ICS là liều thấp hàng ngày? Chúng ta lại xem tiếp một cái bảng sau, quý vị mình sẽ thấy sau đó làm ta biết được cái liều lượng là bao nhiêu. Chẳng hạn nếu mà ta sử dụng fluticasone, đó là 1 chén một ngày chẳng hạn. Còn ngược lại, nếu một tình huống khác, nếu mà bà mẹ mang con tới nói rằng trong thời gian qua cháu hầu như có triệu chứng ban ngày, mỗi ngày luôn, và cũng nhiều lần thức giấc về đêm, hoặc là trong tình huống là nếu như mà cháu này vừa mới xuất viện sau một lần nhập viện vì cơn hen nặng, khi đó trong tình huống đó thì thái độ điều trị chúng ta là chúng ta sẽ dùng bắt đầu từ bậc 3, và chúng ta có nhiều cái lựa chọn điều trị khác nhau, đó là hoặc là ACS liều trung bình, hoặc là nếu mà chúng ta cũng có giải pháp khác, chúng ta sẽ dùng ACS liều thấp phối hợp với lại thuốc đối kháng thụ thể leucotriene. Còn đối với trẻ từ 4 tuổi trở lên thì giải pháp tốt nhất đó là ACS phối hợp với LABA. Và đây là ví dụ để quý vị có được một cách để chúng ta lựa chọn mức độ điều trị ban đầu tùy theo cái mức độ nặng hay mức độ dai dẳng của hen. Và nếu mà ta dựa trên mức độ kiểm soát, chúng ta làm như thế nào? Chẳng hạn như chúng ta tiếp cận được một bé 7 tuổi chẳng hạn, bà mẹ khai chúng ta rằng trong 4 tuần lễ vừa qua đã có chẳng hạn như đã 3 lần thì cháu có triệu chứng hen ban ngày, khiến cho phải 3 lần phải sử dụng thuốc cắt cơn. Cháu này không hành chế hoạt động hay lần thì phải đánh giá là mức độ kiểm soát hen của cháu chỉ một phần. Đương nhiên chúng ta cũng phải kiểm soát lại, đánh giá là mức độ yếu tố nguy cơ tương lai của bé có hay không. Và khi đó trong trường hợp này thì cái bước điều trị bắt đầu khởi đầu là chúng ta sẽ vào bước 2. Và theo cái hướng dẫn điều trị của SINA, chúng ta rất rõ khuyến cáo hàng đầu đối với trẻ trên 5 tuổi đó là phải sử dụng ICS liều thấp. Vậy thì ICS liều thấp là bao nhiêu? Thì chúng ta xem tiếp một bảng sau, chẳng hạn như đối với fluticasone thì đó là chúng ta sử dụng 1 chén một ngày. Đó là một cái cách làm mà chúng ta đơn giản, tôi nghĩ rằng quý vị đồng nghiệp có thể tham khảo và chúng ta sử dụng được rất là dễ dàng. Cái tình huống thứ hai, chẳng hạn như một tình huống khác, bà mẹ đưa con tới vì lý do em bé 7 tuổi bị do là 3-4 lần cháu bị lên triệu chứng hen ban ngày, phải sử dụng thuốc cắt cơn 3-4 lần một tuần, rồi trong đêm ra cũng đã có 2-3 lần phải thức giấc hen về đêm, vì vậy ta thấy là bị dưới 3 cái, vì vậy ta đánh giá đây là hen không kiểm soát. Và với mức độ hen không kiểm soát như thế thì khi đó bước ta bắt đầu điều trị, chúng ta phải vào bước 3. Thì có bao nhiêu giải pháp? Một là chúng ta sử dụng ICS liều thấp cộng LABA, còn không thì chúng ta có những giải pháp thay thế khác nhưng ít được lựa chọn hơn, ít được lựa chọn hơn.
như chúng ta sử dụng ACS liều trung bình hay liều cao. Chẳng hạn như nếu ta sử dụng glutathione thì đó chúng ta sử dụng sáng một lần, tối một lần là một nhát từ liều trung bình, và ACS liều thấp, hoặc đối với khác có thể lutein, hoặc là sử dụng phối hợp teophylline. Nhưng mà tôi nhắc lại lần nữa, teophylline tác dụng kéo dài, một loại thuốc mà ngày nay người ta ngày càng ít khuyến cáo sử dụng. Và trong một tình huống khác, tôi lưu ý đồng nghiệp, nếu bệnh nhân nếu đã từng mà xuất viện sau một cái cơn hen nặng, hoặc là có tiền sử đã được đặt nội khí quản, thì trong tình huống này thì chúng ta cũng bắt đầu điều trị từ bước 3. Nghĩa là lý tưởng nhất đối với trẻ trên 5 tuổi đó là ACS là 3. Còn nếu không thì chúng ta bắt buộc phải ACS liều trung bình, hoặc là phối hợp thuốc thì là thuốc đối kháng thụ thể là collagen. Và về phương diện liều lượng ACS thì làm sao chúng ta dễ nhớ thật sự, tôi nghĩ rằng về phương diện nhà sản xuất chắc cũng đã có tính toán ít nhiều để chúng ta dễ sử dụng. Chẳng hạn đối với glutathione liều thấp, chúng ta dễ nhớ đó là một lần một chát một ngày. Liều trung bình đó là từ 24 nhát một ngày, và liều cao từ 4 nhát một ngày trở lên. Đó là chúng ta có cái lựa chọn và khá dễ nhớ trên lâm sàng. Đối với trẻ trên 5 tuổi cũng tương tự như thế, chúng ta cũng đánh giá mức độ kiểm soát dựa trên 4 câu hỏi như trên. Chúng ta cũng đánh giá yếu tố nguy cơ và chúng ta lựa chọn điều trị. Chẳng hạn như nếu bạn bé mà đánh giá là hen ở mức độ kiểm soát một phần thì bước điều trị chúng ta là bước 2. Thì giải pháp chúng ta đó là chúng ta sử dụng ACS liều thấp hàng ngày. Thuốc thay thế đó là thuốc đối kháng thụ thể collagen. Và nếu mà chúng ta đánh giá là hoàn toàn không kiểm soát, hoặc bệnh nhân vừa xuất viện vì một cơn hen nặng chẳng hạn, khi đó bước điều trị ban đầu chúng ta nên khởi phát từ bước 3. Đó là ta sử dụng ACS liều trung bình, hoặc là chúng ta sử dụng ACS phối hợp luôn thuốc đối kháng thụ thể collagen. Chúng tôi nhắc lại ở trẻ dưới 5 tuổi, nếu như em bé mà dưới 4 tuổi là lứa tuổi mà chúng ta không thể sử dụng LABA được, thì khi đó thì bắt buộc chúng ta phải có giải pháp này. Nhưng em bé mà từ 4 tuổi trở lên thì chúng tôi nghĩ rằng cái giải pháp này, nếu mà ta phối hợp LABA cũng là một cái giải pháp rất tốt cho bệnh nhân để kiểm soát hen cho bệnh nhân vừa được đánh giá là hen không kiểm soát, hoặc vừa xuất hiện vì một cơn hen cấp nặng. Và cái liều sử dụng như thế nào thì trong SIDA cũng hướng dẫn quý vị cũng rất đơn giản. Chẳng hạn glutathione đó là một nhát một ngày, rất là dễ nhớ. Và một điểm nữa tôi lưu ý với quý vị đồng nghiệp là trong SIDA 2016 và mới đây 2017 thì ngoài cái việc mà chúng ta đánh giá là hen không kiểm soát tốt thì là một phải điều trị phòng ngừa. Thì có một cái mà chúng ta lưu ý rằng trong SIDA 2016-2017 đã mở rộng rất nhiều về chỉ định điều trị phòng ngừa hen đen. Đó là nếu như trong năm qua bệnh nhân hen thật sự là hen rồi mà có từ 3 cơn hen kịch phát trở lên và không hề đề cập tới mức độ hen nặng nhẹ thế nào, nghĩa là ngay cả trường hợp mà hen rất là nhẹ mà bệnh nhân có thể tự xử lý tại nhà được, thì cũng đã nên được điều trị phòng ngừa lâu dài bằng ACS liều thấp rồi. Và đương nhiên nếu mà trường hợp mà chúng ta chưa được chẩn đoán chắc chắn là hen thì vấn đề điều trị thử 3 tháng là một cái điều trị mà chúng ta có thể điều trị, có thể áp dụng. Và tùy theo đó bước điều trị, chẳng hạn nếu mà sau điều trị 3 tháng với là ACS và cộng với lại SABA khi cần mà bệnh nhân cải thiện tốt, thì đây là bằng chứng để mà chúng ta trả lời là